Chào mọi người, mình là Liêm ở Beauty đây. Hôm nay mình lại đi coi căn nhà ở địa chỉ là 1410 West Peter Colony ở thành phố Carrollton, zip code là 75007. Mấy nay trời nó hơi mưa một tí cho nên trời mát. Tuần rồi á, ở Texas nó tới cả 100 độ lên. Mình đang đứng trước cái neighborhood của nhà này. Cái đường chạy vô nó cũng rất là ổn. Đường không có bị nứt nẻ gì hết, rất là sạch sẽ. Khu này á thì thuộc dạng là khu xây đời năm 90 mấy cho nên nhà nào nhìn nó cũng còn mới. Ở đây á, đường thì nó không rộng lắm nhưng mà cái khu nó rất là chill. Ở đây cây không, các bạn thấy là cây hàng lớn. Cái đường walkway ở đây nó cũng thẳng. Chỉ có cái là cái nhà mé bên đây thì là nó nằm thẳng ở dưới đất bình thường. Nhưng mà ở cái dãy đối diện là cái dãy nhà mình chuẩn bị đi coi là nó nằm ở trên đồi cao cho nên những cái nhà này là nó có tới 2 cái lớp retaining wall lận. Đó, đây là cái đường đi vô. Hiện tại trời nó đang mưa quá nên mình không có quay ở ngoài như mọi lần được. Mình sẽ đi vô trong coi trước khi mà mình vòng ra ngoài. Nhà này chủ nhà nói là tenant còn đang ở thì họ đang ở đây, họ ngoài phòng khách đó, cho nên mình chỉ quay cái video rất là nhanh rồi mình đi ra để mà không có làm phiền cái người tenant ở đây. Thì vừa bước vô cửa chính đó, mình thấy ở bên đây là cái gian phòng khách. Ở đây có thể không gian này có thể làm phòng khách hoặc là phòng đọc sách, phòng học. Nó mở với lại cái chỗ không gian cho đó là phòng ăn dành cho khách. Hướng ra đó là phòng khách chính và bên phải chỗ đó là cái bếp. Bây giờ mình sẽ đi qua bên trái để mình coi những cái phòng ngủ trước khi mình ra cái khu vực sinh hoạt chung. Bên trái của mình đầu tiên bên đây là một cái phòng ngủ nhỏ, trần khá là cao. Ở đây mình không có bật đèn được và đồ người ta để cũng còn nhiều đó. Phòng ngủ này là cao cỡ 10 feet. Trần ở ngoài đây á, là 8 feet nhưng mà vô phòng ngủ á, thì là trần 10 feet. Bên phải đối diện mình á, là cái phòng tắm nhỏ. Phòng tắm nhỏ ở đây thì mình thấy người tenant này họ giữ cũng sạch sẽ. Cái sink này với lại cái cabinet này vẫn là loại cũ theo nhà nhưng mà nhìn nó rất là sạch sẽ, vẫn còn sử dụng được bình thường. Phần bồn tắm cũng vậy, họ giữ rất là sạch sẽ. Sàn ở đây trong phòng ngủ là thảm, nhưng mà ngoài không gian sinh hoạt chung là cái engineer wood và cái loại cũng khá là tốt, nhìn nó cũng không có bị trầy gì. Ở đây thì là phòng máy giặt máy sấy. Máy giặt máy sấy thì nó nằm ngay chỗ cái hallway của giữa những cái phòng ngủ. Bên đây có thêm 2 cái phòng nữa để mình check thử. Đây là một cái phòng ngủ nhỏ khác nhưng mà người tenant này họ đang dùng làm cái chỗ để trữ đồ. Phòng này thì trần nó cũng cao, cũng 10 feet. Đó, cửa 6 feet, trần lên là 10 feet. Size phòng ngủ này thì cũng bình thường, không có gì đáng để nói. Bên đây là thêm một cái phòng ngủ nhỏ khác. Phòng này trần cũng 10 feet. Và đây là cái closet của phòng đây. Phòng này mình nghĩ là cái người tenant họ tự sơn cái tường lại. Nhìn nó hơi lem ở trên, nhưng mà không thành vấn đề, cái đó mình fix dễ. Mình nghĩ là nhà này không có bị vấn đề về móng mặc dù nó nằm ở trên đồi, trên cao. Tại vì khi nãy mình đi vô mình dòm sơ đó, mình thấy là những cái cửa của nhà hiện tại từ nãy giờ mình đi còn mấy bên đây thì mình chưa thấy dấu hiệu. Những cái cửa của nhà này, cái gáp nó rất là thẳng, không có thấy nứt nẻ gì trên đường đi hết. Để mình đi vòng ra đằng sau để mình coi thêm. Vòng lại hướng phòng khách thì đi ra đây. Bếp ở đây cũng khá là rộng. Cái chỗ khung vực mình đang đứng là phòng ăn dành cho gia đình. Và bếp ở đây hướng đó họ có một cái island ở giữa. Bếp này khá là rộng so với cái diện tích của nhà. Ở đây có một cái cửa, mình nghĩ là ra pantry hay là thông ra phía trước. Ở đây là thông ra cái cửa phía trước. Đây là cửa thông ra gara.
Gara còn khá là ok. Gara này tường nó vẫn còn ok. Cái drywall họ đóng drywall hết rồi, chỉ có những cái mép ở trên đây là nó hơi tróc ra. Nhưng mà cái này cũng rất là bình thường so với nhà của năm 90 mấy. Nhưng mà nãy giờ nhìn chung mình nghĩ là nhà này về móng không có bị vấn đề gì nè. Nãy giờ đi không có thấy dấu hiệu gì bị nứt, ngoài gara hoàn toàn không thấy nứt gì hết. Nhà đời năm 90 mấy nên mình nghĩ không có cần phải kiểm tra cái bảng điện bên đó. Tại vì bảng điện đời năm 90 mấy thì cái safety code nó vẫn tương tự giống như với lại cái thời bây giờ. Đó là theo mình biết. Đây là không gian phòng khách. Mình chỉ quay ở chỗ này thôi tại vì cái người tenant họ đang nằm ngay trên ghế salon đó, nên mình không có quay ở ngoài đó tránh làm phiền người ta. Mình sẽ đi thẳng vô cái hướng bên đó để mình coi phòng ngủ chính. Đây là phòng ngủ chính nè. Phòng ngủ chính cái diện tích rất là rộng và trần cũng khá cao. Diện tích phòng ngủ này rộng hơn rất là nhiều so với những căn nhà bữa giờ mình đi. Ở bên đây chỉ có một cái là nhà này họ còn để thảm nhiều, nhưng mà mình nghĩ nhà này tenant họ ở cũng khá là kỹ. Mình cũng ngạc nhiên là mặc dù các bạn thấy đồ nó hơi bừa bộn tại vì người ta đang dọn dẹp để người ta mua đi, nhưng mà ở đây á, mình vô nhà họ có nuôi tới 2 con chó mà mình không hề nghe mùi chó. Đó là một cái điều rất là lạ. Ở đây mình thấy là nhà này họ đã, cái này mình nghĩ là họ làm theo kiểu xưa rồi, cái dạng mà frameless standing shower này đó, cái màu vàng này, những cái HOA màu vàng này là nó đang theo dạng từ xưa rồi, nhưng mà nhìn còn rất là tốt. Cái gạch trong cái standing shower nhìn cũng còn ok. Cái này mình không có cần phải làm lại gì hết, mình chỉ cần cót lại sơ sơ mình clean up là dùng được. Dòi nước đó nó hơi dơ đó, tại vì xài lâu ngày nó đóng cặn đó, cái đó mình cũng có thể clean lại, nhưng mà nhìn cái dòi nó cũng còn khá là tốt. Ở đây là cái bồn tắm, không biết là jet còn xài được không mình không có thử, nhưng mà ở đây là cái bồn tắm mà loại có jet nè. Bồn rửa mặt ở đây, cái phần cabinet với lại bồn sink ở đây là họ đã thay loại mới rồi. Cái mặt này là mặt đá, nó không có giống như cái phòng tắm nhỏ bên kia. Đường này là vô trong cái closet ở trong. Closet ở trong cũng khá là ok. Đèn lên. Closet ở trong cũng khá là ok. Giờ mình sẽ đi nhanh, mình vòng ra đằng sau nhà để mình coi phía sau nhà. Mình mới vừa bước ra cửa sau. Từ đây các bạn có thể thấy là phần phía sau sân á, họ tráng xi măng gần như là hết rồi. Đằng sau không có cỏ mấy. Ở đây là cái loại xi măng mà có tráng sỏi luôn. Nhìn cũng khá là tốt. Hồ bơi thì có cái bể jet bên đây. Và cái phần hồ bơi chính ở mé bên này, cái shape của hồ bơi này cũng khá là đẹp. Và mình cảm giác thấy là cái hồ bơi này nhìn cũng maintenance khá là tốt đó. Không có thấy cái dấu mà bị stain ở dưới đáy hồ bơi do là đá, lá, đồ này kia động lâu ngày. Và cái nước cũng còn khá trong, chỉ có một số ít là lá cây nhỏ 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 là chuyện bình thường. Cái vườn đây á rất là chill. Các bạn thấy là cái người chủ nhà này mặc dù là nhà mướn, nhưng mà mình thấy là họ chăm sóc cũng khá kỹ. Cái hàng rào là tới 8 feet nè, nhìn vẫn còn good nè. Hàng rào đi dọc quanh hết, từ phía bên hông nhà qua bên đây và sát bên cái driveway của gara. Đó, như các bạn thấy ở đây họ có để một cái grill outdoor nè và một cái bàn để ngồi chơi. Hầu như ở đây là không có cỏ, ở đây họ cũng rải sỏi nè, chỉ có một số cỏ dại mọc lên, nhưng mà hầu như họ cũng không có thích cỏ để mà phải chăm sóc và bảo dưỡng. Chỉ có một số ít cái cây để mà làm landscape phía sau thôi. Đó. Bên đây thì có một mảnh đất nhỏ là có cỏ. Chỉ có cái là họ trồng những cái cây này thì hơi gần nhà. Như cái cây magnolia này, nó hơi gần nhà một tí, nhưng mà cũng không thành vấn đề. Về móng nhà ra tới đây mình kiểm tra thêm cái phần ở bên hông nhà, mình coi coi tường ở đây có nứt gì không. Thì hiện tại nãy giờ mình đi ở đây mình cũng vẫn chưa thấy là nó bị nứt cái gì. Ở đây cũng không có bị nứt gì hết. Phần cửa sổ này á, mình thấy là chủ nhà này họ cũng thay cái phần cửa sổ, cái vinyl mới rồi.
Cửa sổ này nhìn rất là mới. Nó không phải là dạng cửa sổ mà dành cho những cái nhà năm 90 mấy, mà cái dạng cửa sổ này là cửa sổ mới, khung vinyl mới nè, kiến cũng mới. Okay. Cũng may là hôm nay trời nó chỉ hơi mưa lâm râm thôi, cho nên mình vẫn đi quay phía ngoài được bình thường. Phần mái nhà nhìn cũng còn khá là mới, không có dấu vết là bị lõm bị gì hết, và cái lớp mái shingle nó cũng còn ok. Đứng dưới đây nhìn lên thì mình thấy vậy. Giờ mình sẽ đi vòng ra cổng ngoài bên đó để mình check cái tường phía bên kia và mình coi bên gara. Đây là cái driveway. Nhà này đậu xe phía sau nên là nó có một cái alley để chạy vô đằng sau. Và alley của cái khu này á, mình thấy là vẫn còn ok nè. Đây là cái alley vẫn còn nguyên si nè, không có bị nứt nẻ gì mấy hết. Thì thường á, nếu mà mình nhìn cái đường phía trước với phía sau nhà mà nó không có nứt gì hết, cộng với lại cái driveway ở đây cũng không có thấy bị nứt gì hết, thì đa số là nhà đó cái móng nhà nó sẽ ok. Tại vì những cái chỗ mà dấu hiệu đầu tiên để mà cho mình thấy là nhà có thể bị móng, dễ dàng bị móng là cái đường đi trước sau và chỗ đầu xe. Tại vì cái chỗ đầu xe rất là hay dễ bị nứt. Đường này cũng vậy, nhưng mà ở đây nó rất là ok. Mình có mới nói chuyện sơ với cái người tenant, mình có hỏi là nhà này có bị vấn đề gì lớn hay không, thì họ chỉ nói là chỉ có một vài cái đống đèn nó bị hư không có work thôi, còn lại thì họ ở đây họ thấy bình thường. Thì mình thấy là nhà này chăm sóc cũng rất là kỹ. Ở đây tường gạch cũng còn rất là đẹp nè, không hề có bị nứt gì hết. Bên cửa sổ này mấy cái trim gỗ ở đây cũng còn mới. Thì cây này thì nó hơi tùm thôi, mình giữ nhà kỹ thì mình nên trim lại. Ướt hết rồi. Đi qua đây, nhà này chỉ có cái là mình nghĩ họ không có bảo dưỡng cái phần máng xối tốt. Tại vì ở đây nè, cây thì rất là lớn nhưng mà rác ở trên đó rất nhiều. Các bạn thấy là mấy cái cành cây nhiều lắm nè. Nếu mà mình về mình nên đi clean up lại cái phần máng xối nhà để tránh nó bị hư. Nhưng mà đối với cái người tenant mà họ ở như vậy cũng là rất là tốt rồi. Mình thấy nhà này bảo dưỡng khá tốt và chất lượng xây cũng tốt nữa. Nhà này mình nghĩ là không hề bị móng. Mình đi một vòng hết rồi nè, các bạn thấy mà, đằng sau đằng trước nè đó, mặc dù là cái đất ở đây nó chúi xuống, các bạn thấy không, đứng đây là cái xe mình trút ở dưới kia đó, là nó có tới 2 cái lớp retaining wall, nhưng mà nó hoàn toàn nó không có bị vấn đề về móng, là một cái khá là hay. Tức nghĩa là hồi xưa họ xây cái nhà này họ làm móng cũng kỹ, họ làm đất cũng kỹ. Ở đây á có một cái mình muốn nói á, là cái phần retaining wall này là nó hơi cũ rồi. Tại vì nó từ năm 90 mấy đến giờ là nó cũng hơi cũ rồi, nhưng mà nó chưa đến nỗi mà quá cũ. Như các bạn thấy, cái retaining wall này họ xài là cái dạng railroad wood. Mình nghĩ tới một thời gian nữa, khoảng chừng 5-7 năm nữa thì nó cũng sẽ phải thay thôi. Nhưng mà nếu mà cái người chủ nhà họ mua mà họ có khả năng thì họ nên thay cái này sớm. Tại vì cái retaining wall này, cái mục đích của nó là giữ cái đất lại để đây, để mà đất nó không có trượt ra. Nhưng mà ở đây là nó hơi cũ rồi nè. Thường thì người đi mua nhà họ ít để ý tới cái này, nhưng mà mình thì mình làm trong nghề mình biết là cái này trước sau gì nó cũng sửa. Mình chỉ khuyên là nếu mà có điều kiện thì nên sửa cái này càng sớm càng tốt. Nhưng mà cái này thì thường mình ít khi nào có thể dùng để mà thương lượng với là chủ nhà. Tại cái này nó là đi theo cái khu đó. Như các bạn thấy cái căn nhà kế bên nè, họ đang bắt đầu thay cái phần retaining wall cho cái nhà của họ rồi nè. Họ thay cái này là loại gỗ kiểu hồi xưa, bây giờ họ chuẩn bị họ thay bằng cái loại gạch này nè. Đây, mình đi qua đây để mình cho các bạn coi nè. Đó, các bạn thấy không, họ cắt tới đây. Cái này là cái retaining wall của nhà bên đây. Và cái railroad wood á, là nó có những cái thanh gỗ mà nó chôn sâu trong cái đất, chôn dọc vô như vậy, và những cái thanh ngang để mà giữ cái đất lại ở đây. Đó, thì bây giờ họ đã tháo hết những cái thanh ngang ra rồi, cái thanh dọc trong đất họ vẫn giữ bình thường. Và bắt đầu họ xây cái phần đá lên. Họ xây bên đây là đang được nửa chừng rồi, còn cái phần bên đây là họ đã xây xong rồi nè.
Đường nó hơi bùn. Đó, bên đây là họ đã xây xong rồi nè. Thì nhà mé bên kia là họ cũng đã đổi cái retaining wall mới rồi nè. Đó, bên đây thì họ đang làm. Còn bên dãy bên đây, từ đây cho đến tới cuối đường là nó vẫn là cái loại cũ. Nhưng mà theo mình thấy là nhà này rất là good. Mình chấm điểm nhanh thì mình thấy là phía trước nhà đó, cái ngoại thất của nhà, mình cho nhà này là 10 điểm. Tại vì nhìn á, nó rất là hiện đại. Nó giống như là, gần giống như là kiểu những cái nhà mà xây vào bây giờ. Cửa sổ họ thay mới hết rồi nên nhìn nó rất là sáng. Chỉ có là trong nãy lúc này mình vô nhà đó, chủ nhà, cái người tenant họ đang ở, họ đóng màn lại hết. Với lại họ xài đèn vàng, họ tắt đèn hết cho nên là nhìn nó hơi tối. Nhưng mà thực tế nếu mà nhà này vào một ngày bình thường các bạn mở hết màn ra thì nhà này cũng rất là sáng. Tại vì cửa sổ xung quanh nhà rất là nhiều, trần nó rất là cao. Về nội thất thì mình thấy là mọi thứ cũng còn rất là tốt. Vô mình không cần phải làm gì nhiều hết. Mình chỉ có cần phải, nếu mà thảm mình muốn thay thì mình thay. Còn cái thảm đó mình thấy vẫn còn sử dụng được. Và mặc dù là họ có nuôi chó nhưng mà nhà không hề có mùi hôi. Máy lạnh thì hiện tại mình thấy phía ngoài máy lạnh cũng còn mới. Mình chưa có check ở trong được tại vì không có tiện để mà lên attic của nhà người ta đang ở. Nhưng mà mình cảm thấy là máy lạnh nó vẫn còn work tốt. Tại vì mình vô nhà nó rất mát. Về vị trí của khu này, mình đây là một trong những cái khu mà rất là được ưa chuộng ở thành phố Carrington. Khu này á, là phía bắc của Carrington, nó rất là gần với sân bay. Từ đây chạy ra sân bay mình nghĩ khoảng chừng cỡ 15 phút. Với lại từ đây mà đi lên Frisco, đi lên cái khu mà sau này họ sẽ xây cái Universal á, ở trên Frisco á, cũng khá gần. Ở đây là rất là sát cái khu K-Town, cái khu ăn uống của vui chơi của bên Hàn Quốc. Đó. Cho nên ở đây cái khu vực này rất là tiện. Nếu mà dùng để làm Airbnb là rất là tốt. Đồng thời mình thấy cái sân phía sau, hàng rào còn đẹp nè, hồ bơi cũng còn rất là đẹp. Về phần giá trị của listing này thì hiện tại listing này đang list với giá là 460.000. Listing nhà này có 4 phòng ngủ, 2 phòng tắm. Nhà chỉ có một tầng thôi, diện tích là 2076 square feet. Thì tính ra giá tiền là 221 đồng trên 1 square feet. Thì mình thấy là giá trị của listing này rất là tốt. Dựa trên những cái điểm như là nhà này có thêm hồ bơi, không có bị móng nè, mái nhà vẫn còn good, máy lạnh vẫn còn good. Mình thấy là cái người tenant họ cũng chăm sóc khá là kỹ so với lại một cái nhà mà rental. Thì mình thấy là listing này đáng được 10 điểm. Mình nghĩ là các bạn nếu mà mua nhà dùng để ở hoặc là mua nhà này dùng để đầu tư cho Airbnb đều thích hợp hết.